xin chào các bạn. Hôm nay mình ngồi với chú Ngô Thanh Hải là thượng nghị sĩ của Canada. Hôm nay chú Hải sẽ trình bày với mình cái bill S219 mà chú Hải đang vận động để cho Canada approve. Ngày 30 tháng 4 đó sẽ thành ngày là Journey to Freedom, hành trình tìm tự do. Và thưa chú Hải, chú có thể thêm cho khán giả biết thêm về cái bill của chú. Cái dự luật S219 là một cái dự luật để tưởng niệm các người tị nạn ra đi sau 1975, để tưởng nhớ khoảng 2 triệu người đã bỏ nước ra đi, trong đó có khoảng 300.000 người đến tại Canada. Riêng cái thập niên cuối 79 cho tới 80, 81 đó là Canada nhận người Việt Nam tị nạn tại Canada với coi là thuyền nhân đó là 120.000 người. Cái thứ hai đó là cái dự luật này cũng để tưởng nhớ đến khoảng 250.000 người đã bỏ mình trên biển cả trong cái đi tị nạn này, cái cuộc hành trình này. Cái thứ ba đó là để cảm ơn chính phủ Canada và nhân dân Canada đã mở rộng vòng tay và đã đón nhận những người tị nạn của chúng ta. Và cái thứ tư đó là Canada là một quốc gia duy nhất mà đã nhận được cái medal Hansen là của cái quỹ tị nạn Liên Hợp Quốc đã trao tặng cho nhân dân Canada và quốc gia Canada. Đó là một cái dự luật. Và cái thứ năm là để công nhận ngày 30 tháng 4 của chúng ta là cái ngày mà chúng ta đã bỏ nước ra đi. Đó là cái 5 yếu tố mà cái dự luật S219 đã đưa ra. Dạ thưa chú Hải, con biết là cái bill, khi chú làm cái bill nó phải có nhiều cái step lắm. Thì đồng thời hiện tại là mình cái bill cần bao nhiêu step chú, và hiện tại mình đã đi bao nhiêu step rồi chú? Thứ nhất là bị tại bác là ở trên tôi trên thượng viện, thành ra cái dự luật này tôi đã đưa ra tại thượng viện. Ở thượng viện thì nó có đi ba giai đoạn. Cái giai đoạn thứ nhất nó kêu là first reading, tất nhiên là cái giai đoạn mà tôi đề nạp cái dự luật. Cái thứ hai là cái second reading, là tôi phải nghĩa là tôi phải nói như thế nào mà để cho cái đạo luật này được tất cả các thượng nghị sĩ chấp nhận. Cái giai đoạn thứ ba đó là tôi phải đứng ra trình trước cái ủy ban về nhân quyền để nói rằng cái đạo luật này nó như thế nào, mà cái cuộc vấn đáp giữa cái ủy ban với tôi. Và sau đó thì có hai người nữa là một ông Mike Malloy và ông Lê Duy Cấn có ra trình bày trước cái ủy ban Liên Hiệp Quốc. Sau đó rồi thì mới qua cái là third reading. Khi mà ủy ban chấp nhận cái cuộc điều trần của chúng tôi trước cái ủy ban nhân quyền đó, thì cái ủy ban nhân quyền mới trình lên trong thượng viện và chấp nhận cái cuộc điều trần đó, và trình lên thượng viện và chấp nhận cái dự luật đó. Từ cái step cái là third reading xong rồi đó thì nghĩa là tất cả thượng viện phải bỏ phiếu. Thì cái ngày bỏ phiếu của cái thượng viện bữa đó là ngày hình như tôi nhớ là cũng là ngày 8 tháng 12. Thì bỏ phiếu vào lúc 5:30 ngày thứ hai. Thì trong đó có cái phái đoàn của cộng đồng người Việt của chúng ta, một số phái đoàn trong cái vùng GTA của Toronto đến khoảng 12 người để chứng kiến cái cuộc bỏ phiếu đó. Thì cái cuộc bỏ phiếu đó thì 45 thượng nghị sĩ của đảng bảo thủ đều bỏ phiếu thuận, 4 phiếu của thượng nghị sĩ liên bang mà của Liberal thì 4 phiếu chống, và 14 phiếu cũng của thượng nghị sĩ Federal của Liberal vắng mặt, nó bỏ là abstain. Thành ra cái dự luật S219 nó đã được thông qua tại thượng viện ngày 8 tháng 12 năm 2014. Sau đó thì 10 tháng 12 năm 2014 thì cái dự luật đó đã được đề nạp đến trong Hạ viện. Bởi vì tôi muốn có nó phải đi qua hai cái giai đoạn, và phải thượng viện xong rồi muốn ra Hạ viện. Bởi vì tôi muốn có lưỡng viện đó, thì như vậy mới có nó kêu là cái Royal Assent, tất nhiên là có cái chữ ký của nữ hoàng và của ông thống đốc toàn quyền. Đó, thành ra bây giờ đó cái đạo luật của tôi hiện đang đương nằm ở Hạ viện,
và nó đang ở first reading. Sau khi trở vô tháng 1 này đó, thì nó sẽ qua cái second reading, rồi second reading rồi nó cũng sẽ qua trước cái ủy ban. Tôi phải qua điều trần trước ủy ban, rồi xong ủy ban rồi ủy ban mới bỏ phiếu thuận cái đó rồi mới đưa vô lại trong cái hạ viện được cái third reading, thì lúc đó thì tất cả hạ viện, tất cả các dân biểu tại hạ viện mới bỏ phiếu cho cái dự luật đó. Tôi hy vọng rằng cái dự luật này, và tôi cũng mong rằng cái dự luật này nó sẽ ra đúng ngày 30 tháng 4 năm 2015. Đó là cái mong ước của tôi. Và tôi ráng vận động hạ viện như thế nào mà để cho cái dự luật đó đã thông qua thượng viện rồi và hạ viện thông qua nữa, thì sẽ có cái chữ ký của ông thống đốc David Johnston. Và tôi hy vọng rằng ông cũng ký đúng cái ngày 30 tháng 4 2015, đúng kỷ niệm đúng ngày 40 năm của chuyến ra đi của chúng ta. Và đồng thời thì cộng đồng người Việt ở Toronto, Montreal và Ottawa cũng sẽ có tổ chức một cái buổi biểu tình đúng ngày 30 tháng 4 tại Ottawa trước Quốc hội. Và tôi hy vọng rằng sẽ cái đạo luật đó sẽ được ký đúng ngày với sự tham dự của cộng đồng tại ngày hôm đó, để mà chúng ta biết rằng cái ngày 30 tháng 4 là cái ngày mà đã chính thức công nhận bởi chính phủ Canada cái cuộc hành trình của chúng ta. Thì cái 30 tháng 4, cái mục đích chính của ta là cái ngày 30 tháng 4. Có nhiều người nói tại sao không có dùng chữ Black April Day, là rồi mà ta sẽ phải đổi qua cái Journey to Freedom Day. Thì khi mà lúc trước thì tôi cũng có nói chuyện với cộng đồng, thì cộng đồng vẫn muốn rằng ngày quốc hận. Tôi mới nói rằng ngày quốc hận xin anh dịch ra giùm tôi bằng tiếng Anh cái ngày quốc hận đi. Thì không ai dịch được hết. Thì mới nghĩ rằng thôi dùng cái Black April Day. Thì mới nói ok, dùng cái Black April Day cũng được. Thì tôi mới đưa lên, khi mà tôi đề nạp đó, khi mà đổi là tôi đưa lên là Black April Day. Nhưng mà ở cái xứ, theo chúng ta biết là ở cái xứ tại hải ngoại này như Canada, như Hoa Kỳ mà dùng cái chữ Black á, nó hơi sensitive. Mà là với người ta không hiểu Black April Day là cái gì. Black April đối với dân Canada nó không hiểu là cái gì hết. Thành ra sau khi thảo luận với chính phủ, chính quyền, thì chính phủ mới đề nghị rằng chuyến đi của tụi mày đây, chuyến đi của tụi mày đi đây nó không phải là ngoài cái đó là mà đi bỏ xứ ra đi, mà là đi tìm tự do, chứ đâu phải là cái gì khác. Mà cái thứ nhất, cái thứ hai, Cộng sản Việt Nam cũng nói với tụi mày rằng là tụi mày đi tị nạn này là tị nạn kinh tế. Thật ra nếu mà dùng được đổi chữ thành cái Journey to Freedom, đi tìm tự do là đúng nhất. Mày đi tìm tự do mà chứ đâu phải là đi tìm về tị nạn kinh tế đâu. Thành sau khi mà tôi suy nghĩ và sau khi thảo luận với chính phủ thì tôi đồng ý mình đổi cái chữ thành là Journey to Freedom Day. Thành ra do đó mà cái tựa đề của cái dự luật là Journey to Freedom Day, nhưng mà trong cái preamble của tôi vẫn còn cái chữ Black April Day. Bởi vì tôi nói là cái Black April Day là cộng đồng Việt Nam hải ngoại tại Canada cũng gọi là Black April Day, mà alternatively tất nhiên là song song với cái đó cũng được công nhận rằng Journey to Freedom Day. Thành ra cái chữ Black April vẫn còn trong cái preamble đó. Thành ra một số người không hiểu, không có đọc hết cái dự luật đó và cho rằng nó là luôn luôn phải có cái chữ là ngày quốc hận, mà tôi không biết là ngày quốc hận mình dịch tiếng Anh ra như thế nào. Mà đối với chính phủ tại địa phương hay là đối với chỗ khác mà nói quốc hận là hận thù đủ thứ hết, thành ra rất khó mà được công nhận. Cái thứ hai nữa là khi cứ dùng cái chữ Black thì chúng ta cũng hiểu rồi, thì nó rất là nhạy cảm đối với các quốc gia Tây phương, nhất là tại Hoa Kỳ và Canada. Thành ra cái vấn đề chữ Black April Day không giữ cái tựa là như vậy, nhưng mà trong cái preamble nó vẫn còn nằm ở trong. Bởi vì trong đó tôi có để là cộng đồng Việt Nam hải ngoại tại Canada cũng gọi là Black April Day, được biết là Black April Day, alternatively Journey to Freedom Day. Thành ra cái chữ Black April này vẫn còn.
nhưng mà tại còn một số người không có đọc hết cái dự luật đó, thì ta không có hiểu. Tuy nhiên đó là một cái mục đích là chúng ta đã ở ngoài này đã 39 gần 40 năm rồi mà chúng ta không có một cái sự công nhận chính thức cái ngày mà chúng ta bỏ nước ra đi là cái ngày 30 tháng 4. Thì cái mục tiêu chính của cái đạo luật này đó là cái sự công nhận chính thức của chính phủ, của Quốc hội Canada là ngày 30 tháng 4 là ngày của chúng ta chính thức bỏ nước ra đi. Rồi cái ngày đó chúng ta gọi cái gì bằng tiếng Việt, chúng ta muốn gọi tháng tư đen cũng được, chúng ta muốn gọi nó là quốc hận hay là cái gì cũng được. Nhưng mà cái ngày là chính thức, đúng là cái ngày của nó là cái ngày 30 tháng 4 1975. Thành ra cái mục tiêu nó là như vậy, nên phải hiểu cái mục tiêu nó, chứ mình nếu mà mình chỉ nghĩ tới cái chữ mà thôi thì nó cũng rất là khó khăn. Dạ thưa chú hỏi, theo tôi biết tháng 12 thì có nhiều cái communication ra là có nhiều người rất là hiểu lầm là cái bill này đã, S290 đã pass rồi, nhưng mà theo con biết đó thì nó chỉ là pass Senate mà chưa qua House of Commons. Thì chú có thể cho tất cả biết là thêm chi tiết về đó không chú hỏi? Cái dự luật này nếu được có thông qua hay không đó là cũng có sự mình khi mà tôi đưa ra tại Thượng viện thì cũng đã được đa số Thượng viện, tất cả những thượng nghị sĩ của đảng bảo thủ đều yểm trợ. Khi mà đưa ra Quốc hội tại Hạ viện thì tôi hy vọng là các dân biểu của đảng bảo thủ cũng yểm trợ. Thì chính phủ là chính phủ của đảng bảo thủ là chúng ta đa số. Tuy nhiên đây là một cái cơ hội để cho cộng đồng người Việt của chúng ta tại Canada phải có chung một tiếng nói. Dân biểu không riêng gì dân biểu của đảng bảo thủ mà luôn cả đảng tự do Liberal hoặc là đảng Tân Dân Chủ NDP, để cho họ thấy rằng cộng đồng của chúng tôi là đoàn kết với nhau mà muốn là cái ngày 30 tháng 4 phải được công nhận chính thức và có cái sự yểm trợ chính thức đồng thuận của Hạ viện. Và tôi hy vọng rằng cái tiếng nói của cộng đồng của mình đó thì có tiếng nói rất là mạnh, thì như vậy thì chính phủ và các dân biểu nó sẽ nghe theo hơn, và có thể rằng áp lực nó thì có thể sẽ được thông qua rất là dễ dàng. Như tôi đã nói, tôi cũng ráng hy vọng là đúng cái ngày 30 tháng 4 năm 2015 thì cái đạo luật này sẽ được ký đúng ngày đó. Tôi muốn nó ký đúng cái ngày đó. Do cái thứ hai nữa thì hy vọng rằng 1 tháng 2 này tôi cũng đang vận động cho Thủ tướng Canada đi xuống dự Tết Toronto, và tôi hy vọng rằng ông Thủ tướng cũng nói lên cái sự yểm trợ của Thủ tướng và cái chính quyền đảng bảo thủ yểm trợ cái đạo luật này tại hội chợ Tết. Mình hy vọng đó là cái tin của cái đạo luật 219. Cái cộng đồng thì đạo luật của tôi thì đã được một số các tổng trưởng đã yểm trợ, và cách đây cũng gần 2 tuần thì ông tổng trưởng Jason Kenney đã gửi một cái website gửi cho cộng đồng rằng là kêu yêu cầu cộng đồng làm ký vô trong cái petition đó để gửi cho ông. Thì hiện nay tôi thấy là tôi biết rằng là cộng đồng ở Montreal cũng đương làm, cộng đồng Toronto rồi Edmonton, Calgary, đủ thứ hết. Thành ra nếu mà chúng ta có một cái tiếng nói như thế mà để cho chính phủ biết rằng tất cả cộng đồng của chúng ta đều muốn có cái dự luật này, thì tôi hy vọng rằng là dự luật này sẽ thông qua rất là dễ dàng. Dạ, cảm ơn chú Hải đã dành thời gian quý báu của chú để trò chuyện với con và cho khán giả biết thêm cái chi tiết của Bill S219. Dạ, theo lời chú Hải thì các bạn muốn we need to support chú Hải with bill này. So in order for chú Hải to reach 10.000 chữ ký đó thì click on the link below to the petition to sign the petition để support chú Hải. We need 10.000 chữ ký. And also you can write letters to your local MPs. Also có thể mình làm cái pyramid. So for example, for myself, I could find 10 friends, and then my 10 friends find another 10 friends. Eventually, we'll reach that 10,000 signatures in no time. Okay, so thank you very much for tuning in and watching our show.